chính trong tuần từ ngày 11 đến ngày 17 tháng 10 năm 2021. Standard Chartered lần thứ tư hạ dự báo tăng trưởng kinh tế Việt Nam năm 2021 xuống 2,7%. Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư rất khó để đạt được tăng trưởng GDP năm 2021 ở mức 3 đến 3,5% như dự kiến. Ngân hàng Thế giới hạ dự báo tăng trưởng Việt Nam xuống 2%. Một số rủi ro trong ngắn hạn theo Ngân hàng Thế giới là thiếu hụt lao động, gián đoạn chuỗi cung ứng trong hoạt động sản xuất công nghiệp và cung cấp dịch vụ. Tín dụng đi ngang trong tháng 9 và đầu tháng 10 và tăng 7,42% kể từ đầu năm. Kính chào quý nhà đầu tư, quý vị đang theo dõi bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị thân mến, trong tuần qua, Quỹ tiền tệ quốc tế cảnh báo các ngân hàng trung ương nên sẵn sàng thắt chặt chính sách tiền tệ để đối phó với xu hướng lạm phát đang tiếp tục tăng cao. Vậy thì không biết là anh Hoàng có đánh giá thế nào về nhận xét này không ạ? Vâng, về mặt lạm phát thì chúng tôi cũng đồng ý với quan điểm của IMF. Tức là về mặt chu kỳ kinh tế thì hiện tại thì hầu hết các nước trên thế giới đang ở trong cái giai đoạn hồi phục sau một năm chịu tác động rất là nặng nề của dịch Covid-19. Và trong cái xu hướng hồi phục thì việc lạm phát tăng lên là điều khó tránh khỏi vì một số lý do. Thứ nhất là cái chính sách kích thích kinh tế trong giai đoạn khủng hoảng cũng khiến cho lượng tiền trong xã hội nó tăng lên. Và thứ hai là trong giai đoạn hồi phục thì người dân cũng có nhiều việc làm hơn và qua đó làm cho cái thu nhập của người dân tăng lên và nhu cầu cũng tăng lên. Qua đó khiến cho giá của nhiều cái nguyên vật liệu tăng theo và qua đó làm cho lạm phát tăng lên. Nói chung thì đây là yếu tố mang tính chu kỳ và không thể thay đổi được. Việc lạm phát tăng lên và các ngân hàng sẽ dần dần thắt chặt lại chính sách tiền tệ làm yếu tố không thể tránh khỏi. Nó chỉ xảy ra sớm hay muộn mà thôi. Nói ở một khía cạnh khác thì ngày xưa khi mà nền kinh tế nó còn đang suy yếu thì ngân hàng trung ương họ cần phải kích thích kinh tế để kinh tế phát triển lên. Còn bây giờ khi mà kinh tế nó đã tốt lên rồi thì thôi chúng ta không cần kích thích kinh tế nữa. Dạ vâng, nói vậy nghĩa là anh đồng ý rằng thị trường chứng khoán trong thời gian tới sẽ suy giảm đúng không ạ? Không, thì cái đấy thì chúng tôi cũng không hoàn toàn đồng ý là như vậy. Mối quan hệ giữa thị trường chứng khoán và lạm phát nó chưa chắc đã là mối quan hệ thuận chiều. Tức là lạm phát giảm thì thị trường chứng khoán tăng và ngược lại lạm phát tăng thì chứng khoán lại giảm. Và bản thân chúng tôi có tính toán cái correlation, tức là mối tương quan giữa thị trường chứng khoán và lạm phát trong thị trường Mỹ trong vòng hơn 100 năm qua, từ năm 1916 đến năm 2021 thì thấy cái correlation nó đang là 0,02, tức là gần bằng 0, cho thấy là cái tương quan giữa lạm phát và thị trường chứng khoán gần như là không có mối quan hệ gì cả. Và nếu nói một cách chi li thì cái mối tương quan này đang là mối quan hệ thuận chiều, tức là lạm phát tăng thì chứng khoán tăng và ngược lại lạm phát giảm thì chứng khoán giảm, chứ nó không phải là mối quan hệ ngược chiều như mọi người vẫn đang nghĩ. Vừa rồi thì mới là những nghiên cứu về mặt data analysis thôi. Còn về mặt học thuật thì khi mà lạm phát ở quá trình đầu của quá trình tăng giá thì cái chính sách tiền tệ của các ngân hàng cũng mới chỉ bắt đầu thắt chặt lại thôi. Lãi suất có thể tăng thêm nhưng mà vẫn còn rất là thấp so với cả mức lịch sử. Do đó thì hầu hết các công ty vẫn có thể chấp nhận được mức lãi suất này và có thể làm ăn kiếm lợi. Đặc biệt là trong giai đoạn đầu khi mà cái nhu cầu hồi phục và sẽ khiến cho cái cơ hội đầu tư của các doanh nghiệp vẫn còn lớn và họ vẫn có thể kiếm lãi được từ cái mức lãi suất thấp này. Mọi người có thể tham khảo thêm cái chart bên cạnh về mối liên hệ giữa lạm phát và chứng khoán đã được rất là nhiều học giả thống nhất. Và chúng tôi đánh giá là chu kỳ hiện tại mới chỉ ở cái đường màu đen này thôi. Vì lãi suất thì vẫn đang thấp nhất lịch sử và mới chỉ dự kiến sẽ tăng trong một vài tháng tới. Còn lạm phát thì cũng mới đang trong quá trình bắt đầu tăng lên. Do đó chứng khoán về mặt chu kỳ thì vẫn còn phải đi được một chặng khá dài nữa, độ vài năm nữa. Còn tất nhiên là về mặt biến động ngắn hạn thì còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố khác của thị trường và cũng khó có thể đoán định được. Vâng, cảm ơn anh về những chia sẻ vừa rồi. Tiếp theo sau đây thì anh có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Vâng, thì VN-Index trong tuần qua tăng mạnh trong phiên thứ hai đầu tuần và tăng nhẹ trong xu hướng tích lũy trong các ngày còn lại của tuần khi mà gặp áp lực bán mạnh từ ngưỡng kháng cự 1.400 điểm. Đóng tuần thì VN-Index tăng 20 điểm, tương đương với mức tăng là 1,45%. Điểm nhấn của tuần qua có lẽ đến từ khối ngân hàng đã tăng điểm khá tốt sau một khoảng thời gian khá dài chỉ đi ngang hoặc giảm điểm. Vài ngành khác cũng có mức tăng tốt trong tuần như là dầu khí, dịch vụ tiêu dùng, bất động sản và thép. Nhìn chung thì dòng tiền tuần qua liên tục luân chuyển qua nhiều nhóm ngành từ ngân hàng, bất động sản, phân bón, dầu khí rồi đến thép. Mỗi ngày lại có một ngành dẫn dắt cho VN-Index. Nhóm cổ phiếu có chất lượng thấp như là BII, TGG hay là APG trong tuần qua thì đã có dấu hiệu được giải cứu sau rất nhiều ngày giảm sàn liên tiếp. Thanh khoản tuần qua đi ngang, tuy nhiên thì đã có sự phân hóa.
Thanh khoản tăng mạnh ở nhóm công nghệ thông tin, dược phẩm và hàng tiêu dùng, trong khi đó lại giảm ở nhóm dầu khí, tiện ích và thép. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất và tỷ giá trong tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Khối ngoại tuần qua thì tiếp tục bán dòng và đã là lần thứ 10 liên tiếp mình phải nói câu này rồi. Giá trị bán dòng là 3.586 tỷ. Các mã bị bán mạnh là MML, Hòa Phát, SSI, PAN. Trong đó mã MML bán dòng ở giao dịch thỏa thuận. Còn các mã được mua dòng nhiều là FMC và VRE. Lãi suất và tỷ giá tuần qua tiếp tục ổn định. Lãi suất qua đêm liên ngân hàng tuần qua không đổi ở mức là 0,68%. Lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì giảm 4 điểm về mức là 0,87% một năm. Tỷ giá thì cũng không đổi ở mức là 22.630 đồng và 22.860 đồng cho chiều mua và bán. Dạ vâng, vậy thì trong tuần này sẽ có những thông tin nào có thể gây ảnh hưởng tới thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý ạ? Vâng, thì tuần tới sẽ là tâm điểm của mùa báo cáo tài chính quý 3, khi mà ngày 20 tới sẽ là hạn cuối lần thứ nhất để các công ty phải nộp báo cáo tài chính. Do đó thì trong tuần tới khả năng sẽ có rất nhiều công ty sẽ công bố báo cáo tài chính. Các doanh nghiệp về chứng khoán, thép và phân bón thì vẫn sẽ được kỳ vọng có kết quả kinh doanh rất là khả quan trong quý 3 này rồi. Tuy nhiên thì chúng tôi nghĩ rằng cái tâm điểm kỳ vọng của tuần tới theo chúng tôi sẽ đến từ nhóm ngân hàng và bất động sản. Liệu Covid-19 sẽ tác động thế nào đến lợi nhuận của các doanh nghiệp này trong quý 3? Bởi vì dù sao thì ngân hàng và bất động sản hiện tại vẫn chiếm tới trên 50% vốn hóa của toàn thị trường. Ngoài ra thì ngày thứ 5 tới sẽ là ngày đáo hạn hợp đồng phái sinh và thị trường thường có biến động rất là mạnh, đặc biệt là trong phiên ATC trong cái ngày này. Cho nên nhà đầu tư cũng nên chú ý với diễn biến của thị trường trong phiên thứ 5 tới. Dạ vâng, vậy thì anh có nhận định gì về thị trường chứng khoán tuần này không ạ? Hiện tại thì VN Index đang giao dịch ở ngay dưới cái vùng kháng cự rất là mạnh tại 1.400 điểm. Và có lẽ là có rất nhiều nhà đầu tư lo ngại về kịch bản của mô hình hai đỉnh, tức là VN Index sẽ giảm mạnh tại ngưỡng 1.400 điểm này. Tuy nhiên thì cá nhân chúng tôi lại không cho rằng như vậy. Lý do là bởi vì thứ nhất là nhóm ngân hàng và bất động sản, trong đó chủ yếu là VIX và Vinhome thì đang ở vùng rất là thấp rồi. Mặc dù các cái cổ phiếu này có tăng nhẹ trong vòng một vài phiên qua, tuy nhiên thì vẫn ở vùng rất là thấp trong vòng 6 tháng qua. Do đó xác suất giảm mạnh nữa thì là không cao. Thứ hai là các cái cổ phiếu ở nhóm khác như là thép, chứng khoán hay là cảng biển thì lại được kỳ vọng có lợi nhuận rất là tích cực trong thời gian tới, cho nên xác suất giảm mạnh theo chúng tôi cũng là không cao. Và thứ ba là chúng ta vẫn còn một số kỳ vọng đối với thị trường, ví dụ như là kích thích kinh tế sau đại dịch này, phục hồi kinh tế sau đại dịch, và các cái nhóm ngành xuất khẩu thì vẫn được hưởng lợi từ cái thị trường quốc tế đang trong xu hướng hồi phục. Cho nên tóm lại là chúng tôi đánh giá cao cái kịch bản là VN Index sẽ tích lũy ở dưới 1.400 điểm một vài phiên, sau đó tạo động lực để vượt cái vùng 1.400 điểm này ở cuối tuần này. Ngưỡng hỗ trợ mạnh hiện tại đang ở vùng 1.380 điểm. Nhóm các cổ phiếu mà chúng tôi yêu thích là các cổ phiếu có kỳ vọng kinh doanh lợi nhuận kết quả cao trong quý 3 và đang có cái vùng tích lũy khá là tốt, ví dụ như là chứng khoán, thép hay là một vài cổ phiếu bất động sản, ví dụ như là Khang Điền chẳng hạn. Vâng, rất cảm ơn những chia sẻ vô cùng giá trị của anh. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.